đó tôi cho cái màng tôi sẽ cho cái màng PRS mà tôi đã làm và đặt vào. Then we sutured it. You can see a slight amount of blood all around. Yeah. Và sau đó thì tôi khâu lại. Now the latest of the thing is injectable electric fibrin sticky board. Vậy thì ở đây thì chắc là một cái kỹ thuật này mà tất cả các bác sĩ ở đây hầu như rất là nhiều bác sĩ biết đến, đó chính là làm sticky board hay là PRS. It's one of the study that is more about details about the polymerization is technically 100%. Và ở đây thì tôi cũng có một số cái nghiên cứu cũng như là những cái nhận dẫn chứng mà nó liên quan đến cái việc mà tái tạo xương trong cái việc xương ghép, và cũng như là cái việc mà làm sticky bone hay là PRF nó hỗ trợ như thế nào trong các quá trình hỗ trợ lành thương, hỗ trợ tái tạo xương. So as per more academic 2015, we need to draw 9 ml of blood without additive and centrifuge it for 3,300 RPM for 2 minutes. Và đầu tiên thì các bác sĩ có thể chụp lại cái này để làm đây là một quá trình mà thực hiện sử dụng làm PRS. Đầu tiên thì chúng ta sẽ lấy máu khoảng 9 ml. Upon that, we get an orange liquid taken for 2 ml, 5 ml, depending in a syringe. We draw it out. I will show you. Và sau đó thì chúng ta sẽ đặt nó vào. This is how IPRS is prepared. This is the orange. You can see the orange after. Either you can run for 2,300 RPM for 2 minutes or 700 RPM for 3 minutes for female and 4 minutes 7,100 RPM for male. Đây là cái công thức của tôi thì quay ở tầm 3.300 vòng trong vòng 2 phút và 700 RPM trong vòng 3 phút cho phụ nữ, còn 4 phút là cho đàn ông. Đây hình ảnh mô phỏng. Why 3 minutes for female? Because hemoglobin level of females will be less than the male. That's why 3 minutes for female and 4 minutes for male. So, sorry, I cannot hear well. Why? Okay. See, it is run for 700 RPM. It is run for 3 minutes for female because the hemoglobin of female will be less than male. That's why it is run for 3 minutes for female to prepare IPL. Could you type? Okay. Vậy bởi vì trong cái máu của trong hàm lượng máu của phụ nữ thì có chứa một cái chất gì đó mà em sẽ hỏi lại cái phần này rõ hơn tại em không có rõ cái chữ đó được. Could you type for me what's the thing that make the female makes less time than male? Could you type that? Because any female will, their hemoglobin level in the blood will be less. That's why it is for 3 minutes for female and 4 minutes for male. Could you type for me? Could you type for me during the chat? I can't type hemoglobin in the blood. Yeah. Hemoglobin. Listen, hemoglobin in the blood. Em sẽ gọi thêm một nồng độ hemoglobin. Nồng độ hemoglobin. Yeah. So this is
after it is prepared, we draw it, that orange color fluid into the syringe. This is how it is. And we put it in a metal bowl with the bone graft. Và sau khi mà đã sau khi mà chúng ta sẽ lấy cái phần màu cam ở phía trên và chúng ta bỏ vào cái trứng. Okay. And this is after 15 minutes polymerization, we get this sticky bone. Rồi, 15 minutes, 15 minutes, 15. Sau 15 phút thì chúng ta sẽ có được cái sticky bone. Yeah. So this is again one more figure how a sticky bone is prepared, how we get bone graft, add TCP with add bone TCP Và with khi IPL. đây là thành quả sau 15 phút rồi giữa xương thì ép bone TCP với lại cái phần cái phần cam và tạo ra được cái sticky bone. These are few of the cases of periodontal defect also used. Đôi khi chúng ta sẽ gặp một cái vấn đề những cái da chung với lại sticky bone. This is IPR used, sticky bone prepared to place the sticky bone is placed here and suturing around it. Tôi sẽ đối với ca này thì đối với ca này những nhà chuyên nghiệp là sẽ cho sticky bone vào ghép vào đây và sau đó tôi khâu lại. What is the white one? What is the white one? If you cover up. Periodontal dressing. That is for periodontal dressing. 4-pack. Okay. To protect them. This is one more case, same thing. Periodontal defect and bone space. Suture, then periodontal bone. Và bác sĩ lại tiếp tục ghép xương rồi sau đó khâu lại và dùng băng nha chu. Cảm ơn bác sĩ Phương Nguyễn đã thuyết học. This is the X-ray of pre-operative and post-operative after 9 months. Đây là một cái We place sticky bone. See, pre-operative at 0 months, and this is post-operative. You can see the amount of bone which has formed in 9 months. và đây Bone, yes, add bone tissue. và đây là hai cái hình ảnh trước và sau khi phẫu thuật. Sau 9 tháng thì cái mật độ xương đã tăng lên rất là nhiều. There's one more case where you can see the pre-operative effect of 9 mm, bone loss of 9 mm. Và ở đây thì chúng ta sẽ có một cái ca là cái phần mà xương thiếu đó khoảng 9 mm. This is the same that plastic reflection, bone defect, placement of sticky bone, fixture, and periodontal. Và ở đây thì chúng ta cũng là cái tương tự và thành quả sau 3 tháng. So you can see after 3 months, the periodontal defect of 3 mm. Đã tăng. After 9 months, it was defect. The bone loss was only 3 mm. You can see the bone loss here 3 mm, which was 9 mm at the beginning. Và lúc đầu á, thì cái phần mà xương bị mất là 9 mm và sau khi 9 tháng thì cái phần đó nó đã được tái tạo lại và chỉ còn lại 3 mm thôi. Cái phần thiếu thì còn lại 3 mm. This is one more case. Defect is 8.5 mm.
see the difference here, 2.5 mm. Same Đây là một procedure. cái ca Đây là một cái ca khác với cái khiếu hỏng là 8,5 mm. Và tôi cũng làm cái phương pháp tương tự. Okay. And after 9 months, you can see it was 4 mm. Và từ It was 4 mm. Và từ 8,5 thì cái phần mà khiếu hỏng nó đã được tái tạo và tăng lên chỉ còn khiếu 4 mm. Yeah. Then see here, preoperative, before the bone loss, you can see the amount of after 9 months. Only 3 9 mm, 3 mm. Sau 9 tháng thì chúng ta có thể thấy là cái phần thiếu độ sâu khoảng 3 mm. This is one more case. The sticky bone was placed. You can see this case before the surgery. See amount of bone loss subluxation area. See here, completely covered after 6 months. Giờ đây là những cái hình ảnh mà trước khi và sau khi làm cái phẫu thuật về cái phần ghép xương. This is one more case. Before, you can see the amount of bone loss with the arrow mark here. You can see the bone loss here. After sticky bone, after add bone, sticky bone, you compare complete coverage of what was seen. Và sau cái thời gian đó, đây là những hình ảnh trước sau, chúng ta có thể thấy những cái khiếu hỏng xương đã thể hiện rất là rõ. Thì sau đó khi ghép xương xong thì xương nó được tái tạo lại và thể hiện lên rất là nhiều ở trong cái hình ảnh bên dưới. So this is a study 2018 by Hiram in Queensland. He has compared BioOS, that is Sinograph, BioOS company of Geislich, it's solid written here, with add-bone TCP. He has compared a study for sinus test. Ở đây thì có một cái nghiên cứu của Hiram và vào 2018, họ làm một cái nghiên cứu so sánh giữa xương BIOS rất là nổi tiếng trên thị trường với lại cái xương add-bone TCP này. So in histological study, after the placement, after 9-10 months, it was a 9-year follow-up. 9 years they have seen the case, both the cases, and và cái nghiên cứu này thì được làm ra và so sánh trong 9 năm, được theo dõi trong 9 năm liên tục. In 9 years, histologically, they saw there was enough of bone, new bone formation with histologically with add-bone TCP is shown here, add-bone TCP of granules surrounded by viable bone, vital bone and bone osteocytes. Và trong cái nghiên cứu này nó làm tôi rất là bất ngờ, bởi vì cái số lượng mà TCP add-bone nó được tái tạo, nó được ghép vào và khi được ghép vào thì nó đã tạo ra rất là nhiều cái xương mới và xây dựng một cái nguyên bào rất là nhiều nguyên bào xương. And in with Geislich company's BioOS, they saw that there was more presence, but it was not resolved. Whereas TCP was completely resolved. Và sau 9 năm theo dõi thì có một cái vấn đề ở đây là và xương BIOS sau khi đã ghép xương cũng theo dõi nó tình trạng tương tự thì cái xương BIOS nó vẫn còn tồn tại, nó vẫn chưa tiêu hết, và cái TCP sau 9 năm thì nó đã tiêu hết hoàn toàn rồi và ta chỉ còn để lại cái xương của bệnh nhân, xương mới hoàn thành của bệnh nhân thôi. And the authors
the Hiram and Kendall found there was definitely lot of bone at bone PCP, but in BIOS you have to place a membrane. BIOS you have to place a membrane. At bone no membrane was used. Và ở đây ngoài ra thì của cái tác giả Hiram này, ông đã có thêm trong cái nghiên cứu này, đó là đối với PCB F-bone á thì ông không có ghép thêm cái màng nào hết, nhưng mà khi ông dùng của BIOS thì ông bắt buộc phải ghép thêm màng. And anyway, that is what. And one of them was, it was a xenograft, as I already mentioned, and DCP granular was better interconnected with lot of favorable resorption was seen, increasing in bone mass with at bone PCP than BIOS. Và ở cái kết luận của cái tác giả này á, thì cái xương hạt PCB F-bone này nó mang lại một cái hiệu quả tuyệt vời cho cái việc mà tái tạo xương, cũng như là nó sau theo thời gian thì cái xương này nó hoàn toàn nó sẽ tiêu đi và tái tạo thêm xương mới cho bệnh nhân. This is our study of IPRF or sticky bone in sinus augmentation for sinus lip cases. So the procedure is the same. We prepare the PRF and the sticky bone. This is the orange, This is the orange IPRF, PRF, then add bone added, and then mixed, make into the granules. I mean the sticky bone is prepared, and it's made, and sticky bone got bone, and then we have placed it in the sinus. Yes. Và trong cái quá trình của tôi trong cái này thì tôi muốn chia sẻ thêm đối với các bác sĩ, đó là tôi còn sử dụng cái phương pháp này với làm sticky bone với cả những cái ca nâng xoang của tôi cũng làm một cái quy trình tương tự, cũng tạo ra sticky bone và tôi cho nó vào những cái ca nâng xoang những ca nâng xoang của tôi trong trường hợp này. And these are few studies by study with add bone on sticky bone with the sinus lip. So here they are told PRF with bone graft sticky bone will increase the implant stability and have early healing. Thông thường thì chúng ta sẽ thấy là bây giờ cái kỹ thuật, đây là một trong những cái bài mà tác giả cố gắng chứng minh rằng là cái PRF này tạo thành với sticky bone sẽ đưa ra một cái độ implant cái độ ổn ổn sơ khởi tốt cho implant, và đặc biệt là những cái ca là dùng để nâng xoang. There's one more study which also says that IPRF is safe and causes osteogenesis. Vậy thì ở đây tôi đưa thêm những cái bằng chứng để chứng minh do cái việc mà sử dụng PRF tạo sticky bone nó mang lại một cái hiệu quả rất là tốt, hiệu ứng rất là tốt. Same thing. There is one more study which is actually the same with better ISQ, in the sense the stability of the implant IPRF with PCP bone. Chúng ta có thể xem những cái dẫn chứng này thông qua những cái hệ số ISQ với những cái nghiên cứu vào năm 2019 của cái nhóm tác giả sau, và họ đã nghiên cứu ra ở những cái group, ở những cái nhóm khác nhau thì sẽ có cái độ ISQ khác nhau. Ví dụ như là những cái nhóm mà có sử dụng màng PRF thì có hệ số ISQ cao hơn so với những cái nhóm ở hệ số không có sử dụng ISQ, không có sử dụng PRF. So this is a case of direct sinus lip procedure, pre-treatment, flap is reflected. Đây là một cái ca mà tôi sử dụng để trước khi phẫu thuật, sau đó đến mình lật vạt.
and then bony wall or lateral antral wall is kept with the piezo, and here we are moving the wall and going to Schneiderian frame. Ở cái phần này thì tôi sử dụng cái PE tutor để mà mở cửa sổ. This is the Schneiderian membrane is reflected. Sau đó thì tôi bắt đầu thực hiện cái học nâng xoang. And the bone plasticity back to the sinus cavity, and then the bone is just put over the position. Và tôi cho ghép xương vào cái vùng mà nâng đó, rồi tôi đóng lại và tóm tắt lại. This is the pre-operative OPG. You can see there is no sinus wall here, not very thin. Here you can see after post-grafting, direct sinus dip. See the screw what was there. You can see the amount of so much of bone graft. Ở đây thì đây là cái hình trước và sau khi phẫu thuật. This is after that, they place the implant. Posterior 4 implants were placed. Sau đó thì tôi bắt đầu đặt implant vào. Okay? Yes. 4 implants are placed after doing sinus surgery with the PCP. This is indirect sinus surgery. Everybody, all of you might be knowing how it is done. I'm just doing implant. So we can directly place it. And once it's done, we put alloplastic bone substitute. You can see the diagrammatic representation here. Yes. Đây là những cái mô phỏng mà tôi thực hiện cái việc nâng xoang bằng cái bộ cell tôm như thế nào. Thì hy vọng là cái hình ảnh mô phỏng này có thể giúp các bạn hiểu hơn về cái cách thức mà tôi sử dụng. In alloplastic depth is placed, or whichever alloplastic material is not. In this case, I'm not in. It's placed in direct sinus depth. Và tôi cho xương vào và bắt đầu nâng một cách từ từ lên. Then can push place the implant. Và sau đó thì tôi sẽ bắt đầu đặt cái con implant vào. With the bone graft in there, and this is the final outcome. Và đây là có xương ở bên trong. Thì đây là hình ảnh cuối cùng. So this is the case. You can see the direct sinus dip. You can see this red marks. This is the bone grafts, alloplastic bone graft got placed. And this is after the final with the crown. You can see the bulkness of the sinus area here. Đây là hình ảnh mà X-quang của cái ca mà tôi vừa mới thực hiện ở các bước cho các bạn xem bằng một cái hình ảnh mô phỏng. Và đây là hình ảnh thực tế và hình X-quang. Thì đây là phần xương ghép. This is one more case. You can see the X-ray. You can see the amount of, this is the margin of the sinus, and this is the margin of the present distal bone. See it's very thin, very less. Và chúng ta có thể nói ở đây là cái phần này chúng ta cần phải nâng xoang vì cái phần xương nó quá mỏng đi. Thì ca này bắt buộc chúng ta phải thực hiện việc nâng xoang. This is the pre-operative, and this is after the incision was placed. Đây là trước khi phẫu thuật. Rồi sau đó Shall I go back? Yeah, you can continue. That's all. Oh. So this is the next is this is we have taken the measurement and deflection of the, you can see the beauty bone here where we are going to place.
indirect sinus tip. We have done the osteotomy preparation. Chúng ta có thể lật mạch ra. Sau khi lật mạch trước khi đó chúng ta sẽ đo bằng túi núi, rồi sau đó chúng ta lật mạch ra và chờ thực hiện đặt implant vào. This is the 5 mm by 7 mm length implant place, and this is at home TCP ready to get mixed with blood. Và ở đây thì tôi ghép cái xương S-bone TCP vào đây và khâu lại. This is after placing suture placement. And you can see, yes, here the indirectly how it takes the bone graft. You see the amount of bone graft which has been placed here, and then this is the implant which was placed. Thì ở đây chúng ta sẽ thấy là cái xương được chứa đầy vào bên trong và sẽ ghép thêm là khi cái implant vào. Okay. Yeah, you can see the amount of bone graft at PCP bone graft all around the implant. Now the base of the sinus is here. Và chúng ta có thể thấy rất là nhiều xương xung quanh ở cái vùng đó. These are few of the studies about a review article, 10 years of review article, what I could see by Mark Hoover about beta tricalcium phosphate for bone substitute. Ở đây thì đây là một số cái nghiên cứu lâm sàng mà cho cái nghiên cứu lâm sàng về cái việc mà calcium phosphate có trong xương thì có thể hỗ trợ cho cái quá trình thành xương mới như thế nào. Beta TCP, as per the 10-year study, and there are 200 more articles coming up. It is shown it is osteointerconductive, osteoinjective, which can one of the most potent bone graft substitutes, which allow full bone graft, allow full bone defect regeneration. Bởi vì cái calcium phosphate là một trong những cái mà làm cho cái xương được tái tạo và tích hợp được nhanh hơn trong cái quá trình đó, và hầu như là nó sẽ làm cho xương mới được hình thành khi mà nó tiêu đi, nhưng mà đồng thời nó cũng làm cho cái xương mới được hình thành và thay thế. And it is readily replaced by new bone. Beta TCP is soluble in the bone, and it has got osteoclast, it has got osteotransductive ability, and also osteoimmunomodulatory. Và ở đây thì nó sẽ có rất là nhiều cái vấn đề, ví dụ như là nó là một cái nơi để có thể tạo nên chất là tăng trưởng, hay là hay là một cái dẫn truyền xương rất là tốt. And it has shown that beta TCP is synthetic, osteoconductive, and it is readily doped with ions, which can provide the functionality like bactericidal activity also it can have. Và ngoài ra thì nó còn có những cái tính chất trong cái việc mà kháng khuẩn. One more study with beta calcium with plasma, it has shown that it is a promising biomaterial and can require very good bone augmentation in addition to PI results to decrease in bone loss around dental implants. Và cũng đồng thời trong một cái nghiên cứu của Sriniva Anusin Pariha thì cái calcium phosphate
calcium này nó cũng có giúp thêm cho cái quá trình mà tăng trưởng xương, cũng như là làm giảm cái tình trạng thiếu hụt xương quanh implant. Another study which presents with beta tracker by JCP 2021 recent from March April. They have divided into 30 different sites, and they got that beta TCP alone or with PRF also. It is a wonderful material for a beautiful bone increase of the bone defect. Và ở đây thì tôi muốn kết luận lại là những cái tính chất quan trọng của một cái, đó là cái dùng TCP này, cái chất TCP này thì nó rất là vô cùng quan trọng. Và ở đây có một cái nghiên cứu mà dùng TCP với lại cái màng PRF thì nó cho ra kết quả như thế nào. Thì trong cái nghiên cứu này, tác giả đã đưa ra một cái kết luận là cái này nó không chỉ là thứ nhất là tăng trưởng xương của bệnh nhân, cái thứ hai là nó còn hỗ trợ trong cái quá trình mà điều trị cả các phần mô mềm của bệnh nhân rất là tốt. Đó là cái kết luận của cái tác giả này trong cái việc mà xương có chứa TCP và kết hợp chung với lại PRF. This is another study by Juliana Mendez of 2021 recent study where they have used 5 different bone substitutes, 5 different bone. One is autogenous with beta TCP, only beta TCP, bioactive glass, then bioactive glass with autogenous bone graft. Ở đây thì lý do mà tôi đưa ra thật là nhiều cái vấn đề về lý thuyết là tại sao những cái dẫn chứng này, bởi vì tôi muốn cho các bạn hiểu được rằng là một cái loại xương thì chúng ta cần phải biết nhiều hơn về cái tính chất hóa học của nó và đặc biệt là thành phần của nó. Và với những cái thành phần mà chứa beta 3 calcium phosphate như thế này thì vô cùng thiết yếu cho một cái loại xương ghép, và nó sẽ hỗ trợ cái quá trình lành thương cũng như là tái tạo xương, và đặc biệt là trong những cái nghiên cứu mà liên quan đến những cái ca mà nâng xoang ghép xương. So with this I came to a conclusion of the study. Our conclusion is significant reduction in clinical probing depth with beta TCP bone or bone graft as such, and different reported studies are there of autograft, allograft, xenograft, alloplastic material offer the respective histological outcome. Ở đây thì tôi muốn tổng kết cái bài học của chúng ta, đó là có rất là nhiều loại xương có rất là nhiều loại xương, xương đồng loại, loại tự thân, xương tổng hợp, và cái vấn đề quan trọng ở đây đó chính là chúng ta phải lựa chọn được một cái loại xương thích hợp với cái nồng độ TCP cũng như HE phù hợp, và đặc biệt là hay có ở những cái loại xương tổng hợp. And although not all bone graft materials support formation of new attachment, but there is a conclusive evidence that regeneration definitely is achievable with any bone graft. Và vấn đề ở đây là chúng ta phải biết lựa chọn những cái loại xương làm sao mà cho nó phù hợp. Nó phải đảm bảo những cái yếu tố cần và đủ. Ví dụ như là xương phải có đủ chất phần trăm TCP cũng như là HE, và phải loại bỏ những cái yếu tố rủi ro khi mà mình lựa chọn sử dụng một cái vật liệu xương nào đó. So various different studies in the years from last 20 years have shown that alloplastic bone graft material is better as its availability. You can get availability faster, as much amount you want you can. For cases of periodontal regeneration, for bone replacement, around implant and sinus, alloplastic materials are better. Và trong rất là nhiều cái sự nghiên cứu mà tôi vừa mới đưa cho các bạn thấy, bởi vì ở đây tôi muốn
muốn nói một cái vấn đề là cái xương tổng hợp này á, nó được sử dụng trên lâm sàng và được có được rất là nhiều bài nghiên cứu và chứng minh, và nó không chỉ tốt cho ghép xương mà nó còn có thể ghép tốt cho việc mô cả việc mô mềm, điều trị cả mô mềm, và đặc biệt là những cái vùng ví dụ như là đặt implant và tiêu xương vùng implant vùng tiêu xương implant vùng cổ nè, tiêu xương tại vùng cổ của implant nè, hay là vùng hay là những cái can xoay. So with this, I would like to quote by going, it's good to have an end to the journey towards, but it's the journey that matters in the end. Hopefully, I could do justice for my talk with bone grafts, and participants have understood what I wanted to convey to them. That TCP, bone graft, any company, I'm not telling Medbone as particular, but this has proved to be very good. It is really good to work out for implant, sinus lift, and other periodontal defects with at bone TCP. Và lời nói và tôi muốn gửi một cái lời thân thương đến tất cả mọi người. Hy vọng là cái bài học ngày hôm nay của tôi thì sẽ mang lại một phần nào đó có ý nghĩa trong cái việc mà thực hành lâm sàng của quý vị, và ngoài ra thì tôi muốn gửi một cái lời chúc sức khỏe tới tất cả mọi người ở đây, và nếu mà các bạn có bất cứ một câu hỏi gì thì có thể đặt câu hỏi với tôi, và tôi sẽ sẵn sàng giải đáp để cho các bạn thêm những thông tin cần thiết. Okay, so we are coming to Q&A. Right? Yeah, any questions? I'm ready to take over the question. And Yes. before the questions, I would like to thank you very much. I would like to thank the participants for the patient hearing. I will thank our Anna for translating from English to Vietnamese, and she has been very patiently doing all this. Wonderfully, thank you, Anna, for all this. I'd like to thank the company Timha and Medbone for giving me the opportunity to speak about a few of the cases what I have done, plus about Medbone, and it was very nice interaction with the participants. I'm ready for the questions, and thank you once again, everyone, for a patience here. Rất là cảm ơn khi các bạn đã ở đây với tôi và lắng nghe tôi chia sẻ những cái vấn đề xoay quanh những cái câu chuyện lâm sàng của tôi, và rất là cảm ơn Tính Nha cũng như Medbone đã cho tôi có cơ hội được đây chia sẻ với các bác sĩ tại Việt Nam. Rất hân hạnh được chia sẻ những kiến thức này với bạn, và em cũng có một cái chia sẻ là thật sự thì bác đang ở giữa một cái tâm dịch tại Ấn Độ, nhưng mà vẫn trong một cái tư thế rất là luôn luôn hân hoan để mà chia sẻ kiến thức với các bác sĩ Việt Nam. Lúc mà em nghe em mời bác ấy giảng dạy trong cái đợt này thì em được nghe một cái tin đó là hầu như là những cái người nhà của bác này ở Ấn Độ đều đang bị Covid, rất là Covid thì rất là sốc, nhưng mà bác vẫn giữ một cái tâm trạng rất là ổn và vẫn hoàn thành cái nhiệm vụ của mình và chuẩn bị bài vở cho ngày hôm nay. Nên em xin gửi một cái lời cảm ơn rất là chân thành tới bài giảng của bác ngày hôm nay. Yes. And I would be willing, if it is required, to come up with a few more webinars on implants with sticky bone and membranes like PRF, which I am mastering on that. So in case if your company would be wanting to get some more webinars with the bone, I am willing to go ahead with some more. Thank you very much. I can take up some questions if there are any. Yes, I want to send very warm thank you to you for your time, and especially in the middle of a very serious case, COVID is still there for us. Give a very powerful and meaningful lecture, and
right now I'm going to speak to read out the question of the audience that sent to you. Okay, sure. Are we taking a break or we are starting with the question now? Maybe we can take a question Q&A right away. I can take it right away. How many questions are there? There are few questions over here around, I think not a few, but a lot. Around 10. Yes, okay. I think it's a short question, I guess. Okay, the first question. Em xin phép được đọc câu hỏi đầu tiên ạ. Cho ca cắm implant tức thì có sử dụng màng màu trắng thì đó là gì, và đó không phải là PRF for your immediate implant installation. Yeah. When using the white membrane, what is it? Isn't it PRF? Yeah, it's PRF. We use the membrane as PRF. You can use GTR membrane also, but again, the GTR membrane is not autologous. And costly wise, it is cost wise also, it is not preferable. My preference. But you can use a PRF, platelet rich fibril, which is autologous. You can draw the blood and put it. And immediately it has got all the growth factors in it, so that it adapts with the tissue. The color of the tissue gingiva will be the same, the contrast will be the same. With patient's own blood you are doing it, so there is no question of any rejectability, and adaptability will be much better. Về cái ca mà bác sĩ hỏi thì bác anh Ba sẽ trả lời như sau, đó là bác sử dụng ở trong cái ca đó bác sử dụng cái màng PRF, và ở đây thì khi sử dụng với màng PRF thì nó sẽ đảm bảo được những cái vấn đề về cái độ màu sắc. Khi mà bác ghép lên cái nhà chua thì nó cũng sẽ ở cái màu không có bị biến đổi nhiều về màu sắc, cũng như là nó cũng giúp ích trong cái quá trình tái tạo xương trong cái quá trình làm phẫu thuật. The second question. Cái ổ cắm kia đâu nhỉ? Làm sao để làm sạch ổ implant bằng cách nào vậy? How to clean around the implants when it's well exposed. How to cleanse? How you do? Yeah, how you do? Do you use the Titan Plus for cleaning the around the implants? Do you use what? I didn't get you. Titanium brush. Yeah. No, not titanium. For peri-implantitis cases, when we reflect the thing, we can use Hoof-Ready company's Implacare plastic curettes, or there is the titanium curettes. The titanium is there, which we can clean it, all the granulation tissue around with the titanium curette, which comes with the Hoof-Ready company. And Implacare is a plastic implant curette, which is there. We can use it. We can use laser also, certain time. People can use laser, but preferably it will be better to use a plastic instrument, Implacare, or interdental area, and then we can place some antimicrobial agents like titanium. I think This one, right? Yeah. So we can use this titanium. Yeah, true. We can use that, or I would preferably you can use this titanium brushes to clean it. But this is just for cleaning that area. But before that, you should use what I would say is a titanium curettes to remove the granulation tissue. With this, you can brush it out to maintain it better. You're right, Anna.
Khi mà mình sử dụng thì ở đây mình có thể sử dụng cái cọ làm sạch cổ implant nè. Cái này thì Tính Nha cũng có bán rồi bác sĩ có thể liên hệ các bạn sale để mà mua cái này mà em có bán bộ và có bán cả cái lẻ luôn, có hai kích thước thì mình có thể mua cái này để mà làm sạch cái cổ implant, rất là tiện dụng ạ. Ngoài ra thì bác có đề cập đến một cái phương pháp nữa, đó là mình có thể sử dụng bằng cái laser bằng cái laser để làm sạch cổ implant, mà cái đó là phải làm nhiều lần thì mới sạch hết được, nó không có nhanh như là mình dùng cái cọ này. Thì tùy theo là mình có cái gì thì mình có thể sử dụng cái đó. Okay, I will come to the next question. Yeah. Cái câu hỏi tiếp theo đó là cho mình hỏi sau khi ghép màng PRF và ghép xương bác sĩ có che bằng gì màu trắng? Dạ cái đó thì hồi nãy ở trong đây có cái tin nhắn đã được trả lời, đó là cái lớp màu trắng nó là một cái dạng băng nha chu loại xương bác sĩ sử dụng thời gian tiêu là bao lâu? Okay. How long when the resorption coming up with add bone? Pardon? The resorption time of add bone. Resorption time of add bone. Yes. TCP Yes, add bone. TCP. Okay, it is 3 months. 3 months. Nó khoảng 3 tháng Câu trả lời là khoảng 3 tháng The question number 4. Phương pháp ghép cố định bằng tác bao lâu thì mình tháo ra và loại màng sử dụng theo là gì? The question here, there were a case in your presentation that you using tack. Yeah. And how long will you remove the tack? And what kind of membrane that you using? That is GTR collagen membrane I had used. It was used for non-resorbable one. So we had to remove the tack pin was to make that collagen membrane stay there. We removed it, the tack pins, after 3 weeks. Mình sẽ tháo ra, câu hỏi đầu tiên là tháo ra trong bao lâu, để bao lâu thì tháo ra thì là 3 tuần Và loại màng sử dụng đó là loại màng collagen, màng collagen. Về cái câu số 5 là thầy có thể cho xem một số cái kết quả về xương lâu hơn. Thì the question here, there are some clinical case that you show today. Do you have any longer protection for this? For example, after 1 year or after 2 year visit? Yeah. That cases what was done. Some cases were 1.5 year old. Some were almost 3 years old cases. But I didn't have the X-rays. I couldn't show you the X-rays because the patient I couldn't get to the X-rays at that time. Okay. Thầy đã trả lời là có những cái ca đó, nhưng mà bởi vì thầy không có chụp lại những cái hình X-ray, nhưng mà những cái bệnh nhân này họ có những người 3 năm, 4 năm, 1 năm rưỡi rồi khi làm câu hỏi tiếp theo là khi làm IRF có cần sử dụng chất gì trong ống máu hay không? When you are doing a PRF, do you need anything else except blood? Except? Blood. No. Yeah, we require the PRF tubes and the centrifugation machine. Nothing else. Nothing else. Only we have to draw the blood, put it 9 ml of blood in the tube, and then we put it in the centrifugation machine. For PRF, we can do for different PRF membrane. It is a different RPM. It is about 3000 RPM for about 10 minutes, or 2800 RPM for 12 minutes. Lesser the RPM, time will be more. Cho 10 phút và 2.800 phút. Khi mà làm PRF thì không cần dùng gì ngoài trong ống máu hết chỉ cần quay 3.000 RPM
trong 3.300 trong 10 phút và 2.800 trong 12 phút. 2.800 thì 12 phút ạ. Rồi, câu số 7 em sẽ được phép đọc tiếng Việt trước. Bác sĩ cho hỏi tỷ lệ thành xương thật của vải xương ghép này là bao nhiêu? Dường như nó chỉ có vai trò duy trì thể tích. Còn về vấn đề chịu lực thì sao? Okay, the question over here is the bone graft that you use. How long does it get formed? How long does it take after you add bone and then get in form? And what's the responsibility of it to afterward? How does it work on the volume? And also the pressure when the patient eating or other stuff lately. One by one. Can you repeat the question Okay. one by one? Okay, first question. The percentage of getting bone of add bone. How many percentage? How many percentage of what? Add bone. Add bone going to get formed. It's 100% resorbable. All the 100% bone is going to resorb and it is going to form new bone because the protocol of the add bone PCP, the mark, what is the emblem, that itself shows. When I had gone back, I shown you trabecular line, how the bone goes intermingling between the bone. It's 100% resorbable. Ở cái câu hỏi này thì tôi xin phép được trả lời như sau. Đó chính là cái cơ hội mà thành công của tôi đó khi tôi khép ép bone là 100%. Và cái vai trò ở đây, vai trò để duy trì cái thể tích mà em xin đọc câu hỏi tiếp theo. So over here, the second question that the doctor mentioned this over here. I can't see you. The video is not there. Okay. No, the question, it's okay. Yeah, you can ask. The question over here that this add bone only maintain the volume of the bone, but how about the bone? How about after that? How about handling the pressure? Yeah, yes. I'll tell you. Once you place the add bone PCP, it resorbs. Okay, once there is restoration, it takes place, it is automatically, it will merge and form a new bone. That means it is a new bone of your own body. So you need to maintain, the patient needs to maintain the oral cavity properly. So it becomes a new bone. So it works as a new bone, like as new it is. So there is no reason of any handling the bone. It works by itself. It forms a new bone. So it's formed a new bone, but after that, how about when they are chewing, they are touching, got the pressure on teeth to teeth? No, it's new bone. Like how you are using, how is your teeth, how do you use the teeth normally for chewing, everything? Yes. Okay, so it is normal. It's like new bone means it is bone has formed, and it will take all the pressure of your normal chewing, normal eating, normal everything, but patient need to maintain it well so that there is no bone loss again because of the plaque, calculus and deposits. Oral hygiene has to be maintained. Bởi vì bác sĩ giải thích là trong cái quá trình này nó như là một cái việc mà tái tạo ra một cái về một cái vấn đề về cái việc mà chăm sóc một cái này giống như là khi mà nó tạo ra xương mới rồi thì nó trở thành một cái xương của cái bệnh nhân nó luôn rồi, nó không có cần phải là phải duy trì hay gì cả. Giống như là khi mà ghép xương này vào thì nó bắt đầu nó sẽ
trong cái hai quá trình nó cùng xảy ra diễn ra một cách song song. Nó sẽ tái tạo xương mới, đồng thời nó cũng sẽ tiêu đi, và nó không còn, và nó chỉ còn lại cái xương mới của bệnh nhân thôi, xương mới, và tiếp tục cái xương nó sẽ từ từ tiếp tục tái tạo thêm để mà nó hình thành được một cái xương đủ vững chắc cho bệnh nhân. Vì vậy nó không có phải là cố gắng tái tạo để mà giữ cái vai trò gì cả. Câu hỏi tiếp theo đó là xin hỏi câu hỏi về cách quay ly tâm và trộn sticky bone. Thì hồi nãy bác sĩ đã có nói lại về cái cách quy ly tâm cũng như số vòng ra. Câu số 9 thì thời gian để bột xương TCB này tiêu hoàn toàn và TCB này chịu lực kém hơn HA, vậy khả năng chịu lực của loại bột xương này như thế nào? Okay. So as you say, the TCB takes 3 months. At bone TCB takes 3 months to resorption, right? Yeah, 3 months to 4 months, depending on the granular size of the granules. So preferably, if you take a radiograph after 3 months, as I've shown you, the radiographs of advertising periodontal cases, and you can see there is differently, there will be a new bone formation with reduction of the pocket depth and new bone fill. What happens? It sometimes, if there are bigger granules, like from 1 to 2 mm granules in certain cases, then we place, it will take little more time. That's why we always take a post X-ray of about 6 months to 9 months. So the complete resorption, they often resorption after 3 months. And resorption of 3 months, sometimes it can be 4 months, depends on the person's immunity to person's absorbability of the human body, because each person is different with the immunity. So accordingly, it might 3 months to it goes up to 6 months maximum. It depends on the granule size. If it is 0.5 to 1 mm, which is the ideal, it can be 3 to 4 months. If it is granule size of 1 to 2 mm, it can be up to almost 6 months. Sorry for interruption. I just want to add here one small thing, Annie, just to convey the same thing. As Dr. says, he is correct that it start resolving 3 months. The resorption process starts from 3 to 4 months based on the lifestyle of the patient. But it takes, the ad-bone TCP takes to complete resorption in 12 months. So it's like a process, it is like a step by step it goes. Slowly the TCP will resorb and the new bone start forming. So 3 to 6 months it's starting process, and it ends, or you can say it's completed within 12 months. 1 year. 1 year. Okay. Ở đây thì cái việc mà thời gian tiêu của cái loại này á, thì có thể là 3 tháng đến 4 tháng, nó sẽ tùy thuộc vào cái kích thước hạt của cái bệnh nhân, kích thước hạt mà chúng ta lựa chọn trong cái quá trình ghép xương. Thì đồng thời á, là cái TCP này, cái loại này á, thì có thể là cái lâu nhất mà thời gian tiêu lâu nhất của nó có thể là tới 12 tháng. Thật sự nó rất là phụ thuộc vào cái sinh hoạt của bệnh nhân, đồng thời cũng là cơ địa cái thể trạng của bệnh nhân để mà đưa ra được một cái trả lời chính xác là như thế nào. Nhưng mà trung bình thì là khoảng từ 6, trong những cái ca mà bác đã làm thì từ 3 đến 6 tháng thôi. Okay, so next question. Sau ghép xương bao lâu thì mình có thể cấy implant, và cấy implant bao lâu thì có thể làm mình được? Okay, so after doing bone graft, how long does it take you to do implant placement, and how long does it take you to do the final crown? Okay,
So it depends on the whether it's a mandibular or maxillary. So generally, if you are not placing any bone grafts, generally, if you are not placing bone grafts, mandible, we usually load it within 3 months to 4 months. Maxillary, depending on the bone of normal, without placing bone grafts, it is something we load up after 4 months, with 1 month more than the mandible, because mandible is a stronger bone. But if we are placing bone graft, if it is required, it is the same time of loading. It's the same time of loading. Might be 5 months to 6 months in the maxillary, and 5 months in mandible. Might be 4 months in mandible and 5 months in maxillary. 1 month. It will not make much of a difference, because already the bone graft starts resorbing on 3 months onwards. Yeah, the final will be only after 12 months. That is true, but already the new bone starts forming. It's not that immediately it stops. It starts forming and starts resorbing, and the new bone starts forming from 3 to 4 months onwards. It takes its process. You cannot wait for the implant not to be loaded, because if you don't load an implant, then there is chances that the crystal bone will start resorbing. The natural crystal bone, present crystal bone, will start resorbing. So over here, I'm trying to conclude your answer. Okay, so it's different from the maxilla and the mandibular, and exactly. Normally the mandibular often take less time than maxilla, right? Exactly. Yeah, and normally the maxillars may take about 5 to 6 months, and the mandibular is about 3 to 4 months. Yeah. Around that. Yeah, mandible about loading. Yeah, better is 4 to 4 months. Maxilla, it will be 5 months to 6 months. Yeah, 6 months. And actually, it's really depend on the patient to get the best to know what to do, right? For the patient. So it's different from patient to patient. Obviously it is different, because it depends on which type of bone it was. It's in the patient's mouth, not the bone graft I'm talking. It depends on which type of bone it was, whether it's type 1, type 2, type 3, type 4, or type 5. The type 5 is according to Kalmesh classification. So if it is softer bone, the loading has to be late. If it is a little, like if it's a type 2 bone, then you need to load as normally. Và ở đây thì trong từng trường hợp thì nó sẽ có một cái phương thức gọi là một cái cách thức khác nhau để đem nó xuống. Thì ở đây bác có nói là ở hàm dưới và hàm trên khác nhau, và hàm trên thì thường nó sẽ cái thời gian mà nó sẽ lâu hơn cái hàm dưới. Hàm dưới thì nó chỉ cần từ tối đa là 4, còn tối thiểu là 4, còn hàm trên thì là phải từ 5 đến 6 tháng. Vì vậy thì nhưng mà phải tùy thuộc theo là cái tình trạng của bệnh nhân nó như thế nào và cái khả năng tích hợp xương của bệnh nhân nó ra sao, thì chúng ta mới đưa ra được một cái quyết định, một cái protocol và một cái bệnh để hướng giải quyết cái hướng giải quyết cho bệnh nhân như thế nào. The next question number. Whatever, can ask. Yes. When you do bone graft, do you mix together with autogenous bone? I don't use autogenous bone graft, mix it, but there are certain times we can mix it, because we have a scraper or trephine where we can just remove the autogenous bone, but it has to be mixed 1:1, like 1% of beta calcium phosphate and 1% of autogenous bone. But again,
again the result of beta tricalcium phosphate and autogenous bone graft is the same. So preferably why to use autogenous bone? Ở đây thì bác sĩ hỏi là mình có nên sử dụng xương tự thân khi mà trộn thêm với lại cái xương tổng hợp Apple này hay không. Thì câu trả lời của bác sĩ nói là dùng cũng được, không dùng cũng được, bởi vì kết quả nó cũng tương tự như nhau thôi. Và tôi thường sẽ không dùng, còn nếu như các bạn dùng thì tôi sẽ cho các bạn là cái tỷ lệ nó là 1:1. The next question. Yeah. They are curiosity about the case that you have shown for implant exposure, and because they want to see more proof to see how the bone regeneration. As I told you, the patient has to come back for the X-ray. I have not yet got the X-ray as of now. So the bone regeneration cases, I have shown you a few of the sinus lift cases which was already existing. The bone graft what we have used, I have even shown you the periodontal defect. Yeah, implant cases I have not shown you the X-rays, the post-operative X-rays after might be 1 year, 2 years, or 3 years post-operative. That at present scenario I don't have it with me, or else I would have definitely shown it to you. But only thing is, Anna, it has taken up very well. It has taken up very well. The peri-implantitis cases which I have shown has taken up very well with beta TCP. Yes. Tôi rất là tiếc là không thể cho các bạn xem được là cái ca này đến cái hình X-quang như thế nào, bởi vì bệnh nhân đã không có quay lại để mà hình X-quang. Nhưng mà nếu như mà tôi có cái cuộc hẹn tiếp theo thì tôi sẽ chụp hình X-quang và gửi cho Tính Nha để mà Tính Nha có thể post lên cho bác sĩ thấy cái ca này sau khi đó nó như thế nào. Và em sẽ tiếp tục liên tục cập nhật cái vấn đề này để chúng mình có thấy những cái hình mà nó có cái khoảng thời gian theo dõi lâu để mà cho bác sĩ có những cái minh chứng rất là rõ ràng và cụ thể, minh chứng lâm sàng. Rồi cái vấn đề tiếp theo đó là when we will use different particle size of the bone, and when we will use the regular size, when we will use the large size. Okay, we usually, preferably, we can use the larger size when you are using the bone graft directly. In a sense, in the implant, as few cases I had shown you, the peri-implantitis, where you want the resorption to be slower, not faster resorption, because it has need to stay there for a longer period of time. So in that case, you can use a larger bone graft granules, like size of 1 to 2 mm. In case where you are using sticky bone, when you are using a sticky bone, you can use a smaller granule size of 0.5 to 1 mm, which is basically ideally it is used in periodontal defect or in around the implant. When it is used regularly with the sticky bone, you can use 0.5 to 1 mm. That will take about 4 to 5 months to dissolve slowly and slowly form into a new bone in 12 months time. Ở đây thì có những cái đối với mỗi một cái trường hợp khác nhau thì chúng ta sẽ dùng những cái kích thước hạt khác nhau. Ví dụ như kích thước tôi nói trước về cái kích thước hạt lớn, thì cái kích thước hạt lớn có những cái ca mà chúng ta cần cái xương đó nó ở đó càng lâu để mà nó tái tạo xương một cách từ từ, thì một cách chậm rãi và từ từ để mà có kết quả theo thời gian, thì chúng ta sẽ dùng những loại có kích thước hạt lớn hơn 1 mm. Còn nếu như trong những trường hợp mà chúng ta làm những ca thông thường như là nâng xoang, sticky bone vân vân, chúng ta có thể lại dùng những cái size nhỏ hơn ở cái ca trung bình khoảng 0.5 đến 1 mm. Rồi giờ em sẽ đến cái câu hỏi tiếp theo. How to place an cách nào để cái implant song song, how to place an implant parallel.
how to place the implant parallel. Yes, because Since, you are placing an implant, you are showing some cases you place an implant in very parallel. How you do that? in a sense, see, whenever we are doing osseous preparation of the placement of the implant, we always prefer to place it, always try to place it parallel to the adjacent tooth. Okay, but sometimes what happens, there is a, slight angulation we have to place because of the uh, bone loss in one particular area. If you place it parallelly, then it might not, there might be exposure of the bone. Okay, there might be a very thin bone on one part of the tooth, as I showed you. So, in that cases, sometimes we place it angulated, or it also depends that in apical area there is a broader bone. In the coronal part, or in the coronal part, there is a very thin bone. So we don't get a proper access. So we have to place it in an angulated way. That's the only thing. Otherwise, we have to place it parallel to the adjacent tooth. Và ở đây á, thì cái phương pháp của tôi về cái việc này thì nó phải cần có một cái chia sẻ những cái kinh nghiệm của tôi về trong cái việc đặt implant, chắc là ở một cái ca nào đó cụ thể, và ở một cái khi tôi đặt sorry Dr. Anibal, can you sum up a few points for this answer? So some wrap up this. So how you do that? First is depend on the angle, right? Yeah, no. What I'm trying to tell is, we always prefer to place it parallel to the adjacent teeth. Okay, you just tell them. You tell them in your language. I'll tell the next answer. We always preferably want to place it in parallel to the adjacent tooth. Yeah. Okay. Okay. For that, we make a stent. From the lab we have acrylic stent. Giống như là trong cùng một cái răng thì chúng ta sẽ cố gắng làm sao mà cho nó song song với cái vị trí đó, và okay. And okay. Then why it goes angulated, why sometimes we go angulated, the implant is little angulated in certain cases. The reason is that apically the bone thickness is good, but coronally the marginal bone is very thin at one point. So if you place it parallelly, if you place the implant, there will be bone loss, there will be defection of bone in that area. So because of that bone loss, or there will be exposure of the implant, we slightly place it little angulated, and then we place an angulated abutment. It is not for the sake of placing, because the amount of bone thickness is very less in the coronal area. Okay, so here is the question. I think I am no for next question. Mm-hmm. Sorry, but I suppose to miss the beginning. But when we apply bone graft, for the Pacific like CCB, time scale girls for then which side, which new formation from the adjacent to the patient bone, and the central of the bone, or the outer. Understand? No, just repeat the... Okay.
Additionally, when apply bone graft for specific chronic at bone TCP, times girls by then which side will the new bone formation. The adjacent to the patient bone or the central of the bone graft of the outer. Okay. The bone starts migrating from the patient's natural bone. That means from the outer first, and then it goes into the center of the bone, and then it attaches into and forms into new bone. The cells, the viable cells starts migrating, osteoblastic cells starts migrating from the present bone of the patient, whatever remaining viable bone, that migrates and goes into the granules, Haversian canals. It goes, the cells goes into it, and it merges with the bone graft. Beta TCP merges with it, and over the year, 1 year's time, it completely forms into a new bone. The add bone TCP also forms into a new bone. It starts from the end on the side, not from the center. Because at the center there is only bone grafts. Okay, so from the side, viable bone, when the whatever bone is there, if you can see whatever bone wall of the bone, it starts migrating. The tissue viable cell starts migrating, and it gets attached there. Then the central part. That's how it goes and merges with it. That's where the osteogenesis happens. Ok, em nghĩ là em sẽ dịch cái câu hỏi trước, tại vì hồi nãy bác sĩ hay đặt câu hỏi bằng tiếng Anh luôn. Khi mà mình ghép xương thì như là ghép xương ép bone thì thời gian bao lâu để mà nó tái tạo hình thành lên cái xương này một cách toàn diện và lên một cái form, và đặc biệt là xương này nó để đi từ ngoài là từ cái mặt nào, và từ mặt trong hay là từ cái mặt bên, từ cái phần trung tâm hay là phần ở cái vùng xương mặt ngoài. Thì cái câu trả lời của bác nói là nếu mà để hình thành hoàn toàn thì mất khoảng chừng 1 năm, và nó sẽ hình thành ở cái vùng chính giữa, nó luôn luôn là cái vùng xương ghép, vì vậy nó sẽ cố gắng hình thành được một cái xương ở bao bọc bên ngoài và vững chắc. Với những câu hỏi tiếp theo, với những ca viêm nha chu nặng trước khi ghép xương, bác sĩ có xử lý về mặt bằng EDTA 15% không, ngoài làm sạch vùng chân răng lộ bằng gì? Okay, so for the serious inflammation periodontic, before doing bone graft, do you do anything to clean up the surface, for example like EDTA 15%? No. For a periodontal defect, we don't do any EDTA. We just reflect the flap, we remove the granulation tissue, as I had shown you in that case, where we have placed sticky bone, or where we have just no EDTA, no root conditioning, because a lot of studies have shown that it is of no use to do any root conditioning or placing EDTA. We just remove the smear layer from the root surface, and we remove the diseased granulation tissue from around the bone, keep a clean viable bone graft, and then we place it. Nên trong cái quá trình này thì không có cần phải xử lý về mặt EDTA gì cả, chỉ cần làm sạch lấy hết tất cả những cái vần viêm ra ngoài thôi, bằng cọ làm sạch cổ implant này. Vậy thì thời lượng của bác có hơi bởi vì bác có hơi giới hạn, cho nên là tất cả những cái câu hỏi nhưng mà em chưa đọc đó thì em sẽ gửi cho bác, và để cho bác có thể trả lời cho mình một cách đầy đủ hơn
bất cứ câu hỏi nào thì các bác sĩ có thể gửi vào trong cái tin nhắn của vào cái phần mà Q&A. Tại vì em vẫn để cái câu hỏi, vẫn để cái này để mình cứ nhắn tin vào trong đây, thì em sẽ đọc cái câu hỏi đó lên cho bác sĩ và gửi cái phần câu hỏi đó đối với những cái câu hỏi nào mà chưa được trả lời một cách Any more questions, Anna? Yes, there's few more questions. Yeah, please.